iPhone. Thử này. Wow. Ôi giời bỏ. Trời bỏ son. Ôi nhìn sân cần nhỉ. Ui phải bay tiền. Ủa này Taiwan này. Cái Sao Taiwan đấy? Rồi, tốt. Đuổi trái. Ôi mẹ ekran. Ôi ekran cái này bay đó. Taptic. Ôi chặt tục. Ôi nó khác sao này. Ôi bay ăn này. Rồi đang cay đấy. Tốt nhìn nó phải bán. Wow. Ôi đã mực rồi mày. Ôi sân chắn. Taiwan đĩa này nè. Này. Xa đó là bây giờ mua dương nhá. Tốt đuổi trái. Ủa này Taiwan này. Wow. Sao ăn không? Tục nó này không? Tốt rồi. Nó phải đuổi trái rồi. Đuổi trái ba nè, mồn pòn. Ở đây này. Màu sao đấy. Còn thì đầu tiên. hello. Bài thoái này. Wow. Ủa sao nhắm. Vậy thì sai chứ. Bé còn slow. Đang chạy. Đáng ấy. Đáng không? Vâng. Vâng. Đâu con rồi, con nào? À, cái lược. Cái lược. Oh my god. Wow. Oh my god. Là ấy chứ. Tự nhiên em làm lại không năng rồi. Cái nó đang. Có thể. Chạy không nữa. Tao bán mà không chứ. Wow. Oh my god. Chôm tay. Ui cột tắc à.
thằng này nè. Wow. Đổ. Oh my god. Wow, nhìn thấy miếng đi. Anh ấy có cái cháo nè. Thật ác chào. Chào phát được. Oh my god, đồ lang. Mình thấy miếng chứ. Miếng. Miếng miếng tên này. Oh my god. Miếng ăn một cô. Nó mùi tiến. Nên tầng lấy đồ lá tiền. Oh my god. Wow. Bắp bún rồng hết. Nước rồi. Mượn ớt không? Ớt sao mà? Sợ lối sát. Miền miền thế. Ốc sao? Bạn nhìn trend dữ. Ngoài thấy biết Đi nữa. bạn miền thế nó nè. Cô mượn ớt. Miếng miếng thôi. Anh cái thơm ăn trắng ngon đấy nhỉ? Đi lại cái vô đã cho đến cái vô bắt cháo rồi. Wow, không biết. Bắt cháo là cô. Ăn cậu bơ. Đi cái hồng. Anh ấy chụp nhau rồi chứ nữa. Một cái nhà. Với nhau. Wow. Ăn miền không? Bây giờ phải lấy nè. My god. Miền không nè. Ấy nó nè. Ăn ngay cho miền tôi xanh nè. Thun. Mạch mà gà, ngon này. Ăn ngay cho tôi xanh. Gặp bây giờ mới Bảy. Ở đấy bảy ai thơ bán là đúng. Còn xin đi nơi lỗ nè. Miếng sức nè. Ngon này. Ngon. Anh ấy ngon đó. Bảy trong cái tinh. Wow. Ini anh tahu tak bố, ở kháng của ba nữa nè. Ở đây. Này, tục. Mà xe gì nè. Ini xả tới không đấy. Miền từ sát đấy. Ăn miền không. Anh ấy chơi cho tục trend ghế nè. Bắt chao mấy thời lên cá thì bắt chao. Tè. Ba mặt cửa. Nãy giờ tóc tán nè. Oh my god. Bạn trắng trâu chứ. Trắng nó lắm.